xin chào tất cả các bạn trong video sẽ hướng dẫn cách xem mật khẩu của wi-fi hiện đang kết nối thì trong trường hợp mà chúng ta đăng nhập với wi-fi và sử dụng mật khẩu và lưu mật khẩu để các lần sau à, truy cập và có thể bạn muốn xem lại mật khẩu của wi-fi nếu chúng ta quên mật khẩu đã kết nối và trong video này sẽ hướng dẫn cái cách mà chúng ta hiển thị các cái thông số kết nối cũng như là cái thông tin bác buộc đang kết nối với Wi-Fi Trước khi đi vào nội dung chính của video thì chúng ta sẽ xem xét lệnh netsh đây là lệnh hay là tiện ích của dòng lệnh cho phép hiển thị hoặc là thay đổi các cái thông tin cấu hình của mạng máy tính và lệnh có thể được thực hiện ở trong cái cửa sổ dòng lệnh hoặc là lưu vào trong file patch tức là file thực hiện hoặc là các script và các máy tính cục bộ và máy tính từ xa thì có thể được cấu hình thông qua lệnh net -HH. khi kết nối với wifi thường thì mật khẩu sẽ được lưu lại và trong những trường hợp mà chúng ta có thể dùng mật khẩu hoặc là mong muốn là truy cập lại mật khẩu đã sử dụng để kết nối với wi-fi dùng cho các thiết bị khác thì có thể sử dụng lệnh như sau để có thể hiển thị các thông tin mật khẩu ở trong windows thì các bạn lưu ý là do network name tức là tên của cái mạng wi-fi của chúng ta và tùy theo cái tên của mạng wi-fi ở máy các bạn thì thay vào tương ứng Ở trong phần demo sẽ demo cách sử dụng lệnh để có thể xem thông tin mật khẩu trực tiếp ở trên máy. Ở trong hộp tìm kiếm của Windows, gõ lệnh CMD và nhấn Enter để chạy cái cửa sổ dòng lệnh. Ở trong cửa sổ Command Prompt thì chúng ta có thể tiến hành gõ lệnh netsh wlan show profile và xác định tên của mạng của chúng ta. Ở đây thì là nn và các bạn có thể xác định tên của mạng của các bạn tương ứng và khi bằng clear. Sau khi gõ lệnh xong thì nhấn enter để thực hiện lệnh và sẽ hiển thị ra cái thông tin của cái mạng của các bạn. Và trong này thì chúng ta sẽ thấy có một cái thông tin rất là quan trọng đó là key content hiển thị cái password dùng để kết nối với mạng. <laughs> Xin cảm ơn sự quan tâm và theo dõi của tất cả các bạn.